Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với bản tin Markstock giải mã thị trường của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Tôi là Minh Huân, trưởng phòng tư vấn đầu tư, người đồng hành cùng quý vị trong bản tin ngày hôm nay. Và tuần vừa qua, VN Index của chúng ta đã có nhiều biến động, cũng giống như những thông tin vĩ mô được cập nhật. Thì để giải mã những thông tin này và chia sẻ chi tiết sâu hơn, tôi xin giới thiệu chị Ngọc Hòa, hiện đang là chuyên viên phân tích cao cấp của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Xin chào chị Hòa. Xin chào anh Huân, xin chào quý nhà đầu tư. Trong tuần đầu tháng 9 vừa qua thì thị trường toàn cầu đã có rất là nhiều biến động, cũng giống như là thị trường Mỹ. Chỉ số S&P 500 đã có mức giảm là hơn 4,2%, một cái mức giảm là có thể nói là lớn nhất từ tháng 3 năm 2023 cho tới nay. Thì trước những lo ngại về cái thị trường lao động suy yếu, cũng giống như là dòng tiền rút khỏi những cổ phiếu vốn hóa lớn ở nhóm ngành công nghệ thông tin của Mỹ, thì Nhật Bản cũng đã bước ra khỏi cái kỷ nguyên là lãi suất âm, cũng giống như là kỷ nguyên lãi suất tiền rẻ, và đánh dấu một cái bước ngoặt, đó là kết thúc cái kỷ nguyên carry trade. Thì cũng nhờ chị Hòa chia sẻ về những cái thông tin này, xem chị và bộ phận phân tích có ý kiến gì thêm không ạ? Cảm ơn câu hỏi của anh Huân. Như chúng ta thấy rằng là diễn biến của thị trường chứng khoán Việt Nam có phần đồng thuận với diễn biến của thị trường chứng khoán thế giới. Và chúng tôi cho rằng là những cái lo ngại vẫn sẽ tiếp diễn trong tháng 9 này. Do vậy thì nhà đầu tư cần phải thận trọng hơn trước những biến động từ thị trường Mỹ cũng như là thị trường toàn cầu. Tuy nhiên, chúng ta quay trở lại với thị trường trong nước thì sau khi VN Index điều chỉnh và chạm vùng định giá PE là trung bình 10 năm trừ một loại lệch chuẩn, thì tại vùng mức định giá hấp dẫn này, VN Index đã hồi phục nhanh chóng trở lại ngay sau đó. Với mức lợi nhuận trên mỗi cổ phiếu của VN Index dự kiến là sẽ tăng khoảng 18% trong năm nay, cùng với triển vọng tích cực cho năm sau, thì chúng tôi cho rằng mức định giá hiện tại của VN Index là tầm khoảng 15.3 lần, vẫn ở dưới mức PE trung bình 10 năm là trên 17 lần, thì thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn còn hấp dẫn trong trung và dài hạn. Vâng, xin cảm ơn chị. Thì cũng nhắc đến với những cái động lực tăng trưởng trong 8 tháng đầu năm vừa rồi, thì thứ Sáu vừa qua, Tổng cục Thống kê cũng đã có một cái số liệu công bố về số liệu kinh tế xã hội 8 tháng đầu năm. Thì tôi cho rằng nền kinh tế Việt Nam vẫn giữ được một cái xu hướng hồi phục trong những tháng vừa qua. Động lực chính đến từ cái hoạt động là sản xuất kinh doanh, xuất khẩu, dòng vốn FDI và tiêu dùng, thì nó cũng có sự hồi phục nhờ cái sự nỗ lực sau dịch, và cái việc giải ngân vốn đầu tư công cũng đã có tiến triển hơn so với năm vừa rồi. Chắc chúng ta sẽ cùng nhau lần lượt điểm qua những cái thông tin này. Thứ nhất là nhờ chị Hòa có thể cập nhật giúp tôi về tình hình xuất khẩu và sản xuất công nghiệp trong 8 tháng đầu năm vừa qua. Kính thưa quý nhà đầu tư, thì trong tháng 8, tăng trưởng xuất khẩu và sản xuất có phần chậm lại. Tuy nhiên, mức tăng trưởng này vẫn giữ được đà tăng trưởng hai chỉ số. Xét về xuất khẩu, thì xuất khẩu vẫn tiếp tục là điểm sáng, với xuất khẩu tăng trưởng 15.8% và nhập khẩu tăng khoảng 17.7%. Và Việt Nam tiếp tục duy trì cán cân thặng dư thương mại khoảng hơn 19 tỷ đô trong 8 tháng đầu năm. Thì động lực chính của xuất khẩu trong 8 tháng đầu năm đến từ thị trường Mỹ cũng như là các nước trong khối ASEAN. Trong khi đó thì xuất khẩu Trung Quốc chậm lại hẳn trong tháng 8. Còn xét về khía cạnh mặt hàng xuất khẩu, chúng ta thấy rằng là xuất khẩu thủy sản, dệt may và sắt thép vẫn đang trên đà hồi phục. Còn về sản xuất công nghiệp thì tháng 8 tiếp tục vẫn xu hướng tăng trưởng tích cực, tăng 2% so với tháng trước đó và tăng 9.5% so với cùng kỳ. Trong đó thì ngành chế biến chế tạo chiếm tỷ trọng rất lớn, đã tăng trưởng là 10.6% so với cùng kỳ năm ngoái. Tính chung 8 tháng thì con số sản xuất công nghiệp vẫn tăng trưởng 8.6% so với cùng kỳ năm trước. Một chỉ số cũng khá là quan trọng đối với nền kinh tế Việt Nam của chúng ta, đó chính là chỉ số PMI. Thì theo số liệu từ S&P Global, thì chỉ số PMI tháng 8 ngành sản xuất của Việt Nam chúng ta đạt 52,4 điểm. Nó cũng là một cái mức tăng, tuy nhiên nó tăng thấp hơn cái đợt tháng 7 vừa rồi ở mức là 54,7 điểm. Thì liệu cái mức tăng này nó có ảnh hưởng hay là nó có ẩn chứa cái điều gì không? Nhờ chị Hòa giải thích giùm tôi. Cảm ơn câu hỏi của anh Huân. Thì nhìn vào hình chúng ta thấy rằng là chỉ số PMI sản xuất của Việt Nam vẫn duy trì trên mức 50 điểm trong 5 tháng gần đây, cho thấy sự tiếp tục cải thiện trong hoạt động sản xuất của Việt Nam. Thì trong tháng 8 cụ thể là sản lượng và số lượng đơn đặt hàng mới tiếp tục tăng đáng kể, và áp lực chi phí nhẹ bớt đã khiến cho các nhà sản xuất tăng mạnh hoạt động mua hàng của mình trong tháng 8 này. Tuy nhiên, như Huân có đề cập thì trong tháng 8 chỉ số này chậm lại hơn so với tháng 7 và tháng 6 trước đó. Thì nguyên nhân đến từ yếu tố việc làm. Như chúng ta biết rằng là yếu tố việc làm chiếm khoảng 20% trong chỉ số PMI,
thì chỉ số này đã giảm lần đầu tiên trong 3 tháng trở lại đây. Tuy nhiên, nhìn chung theo khảo sát của S&P Global thì các nhà sản xuất vẫn tiếp tục lạc quan với sản lượng sẽ tăng trong năm tới và kỳ vọng nhu cầu của khách hàng sẽ tiếp tục cải thiện cũng như là số lượng đơn đặt hàng mới cũng tăng. Về tiêu dùng trong nước thì 8 tháng đầu năm của năm 2024, chỉ số bán lẻ và tiêu dùng đã tăng 8,5% so với cùng kỳ. Mức này cùng kỳ năm 2023 thì tăng hơn 10,3%. Thì mặc dù năm 2024 cũng vẫn tăng trưởng đấy, nhưng cái tốc độ nó đã chậm hơn một xíu so với thời điểm của năm 2023. Thì chị Hoa có đánh giá tác động như thế nào không ạ? Cảm ơn câu hỏi của anh Huân. Thì như chúng ta biết rằng là động lực của bán lẻ vẫn đến từ du lịch, khi mà số lượng khách quốc tế đến Việt Nam vẫn trên đà hồi phục. Và với mức tăng trong 8 tháng đầu năm là đạt gần 46% so với cùng kỳ năm trước và tăng 1% so với cùng kỳ ở năm trước dịch. Và chúng tôi vẫn giữ nguyên kỳ vọng là bán lẻ sẽ tiếp tục được tăng trưởng trong thời gian tới với các động lực. Thứ nhất là khi mà nền kinh tế của chúng ta tiếp tục tăng trưởng cũng như là mức lương tối thiểu tăng và việc các chính sách và hỗ trợ trong việc giảm thuế giá trị gia tăng xuống 8% cho đến hết năm nay thì sẽ hỗ trợ tiếp tục cho tiêu dùng trong nước. Và thứ hai thì nhập khẩu hàng tiêu dùng đã tăng tốc trong 4 tháng vừa qua, cho thấy một cái dấu hiệu tích cực về việc chi tiêu dùng trong nước cho các tháng tới. Và thứ ba là các chính sách kích cầu nhằm thúc đẩy du lịch hơn nữa trong thời gian tới. Tuy nhiên, một cái rủi ro cần lưu ý đó là về nỗi lo về lạm phát cũng như là sự phục hồi chậm của bất động sản thì có thể sẽ khiến nhà tiêu dùng thắt chặt chi tiêu hơn. Về động lực tăng trưởng đầu tư công thì theo con số từ Bộ Tài chính ước tính, thanh toán vốn đầu tư công trong 8 tháng đầu năm 2024 đã đạt hơn 274.000 tỷ đồng. Thì con số này đạt 37% theo kế hoạch được giao và đạt hơn 40% kế hoạch của Thủ tướng Chính phủ đã giao cho. Thì cái mức này nó lại thấp hơn một tí so với cùng kỳ năm 2023. Thì chị Hoa có đánh giá về cái mức độ này như thế nào không ạ? Thưa quý nhà đầu tư, thì chúng ta biết rằng là kế hoạch đầu tư công của Thủ tướng Chính phủ giao cho năm nay được tăng lên gần khoảng 678.000 tỷ đồng và tăng nhẹ là 2,3% so với mức nền trong năm 2023. Thì cũng như anh Huân vừa nói thì trong tháng 8 vừa qua, số liệu giải ngân đầu tư công mặc dù giảm 3% so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng mà cái đà giảm này nó đã thu hẹp đáng kể so với mức giảm quanh khoảng 10% trong 3 tháng trước đó. Điểm tích cực ở đây là tốc độ giải ngân trong tháng 8 đạt 65% so với cùng kỳ năm ngoái, so với những tháng trước đó là tăng khá chậm hoặc là giảm so với cùng kỳ. Thì chúng tôi vẫn kỳ vọng là việc giải ngân đầu tư công sẽ tiếp tục được đẩy mạnh hơn nữa trong các tháng tới. Điều này nó phù hợp với các mục tiêu tăng trưởng kinh tế của Việt Nam cũng như là lộ trình hoàn thiện cơ sở hạ tầng cho đến năm 2030. Trong 8 tháng đầu năm 2024 thì tổng vốn đăng ký cấp mới, điều chỉnh và vốn góp mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài là đã đạt hơn 20,52 tỷ USD, tăng 7% so với cùng kỳ năm 2023. Vốn thực hiện của các dự án đầu tư nước ngoài ước đạt 14,15 tỷ USD, tăng 8% so với cùng kỳ năm 2023. Thì chị đánh giá như thế nào về diễn biến của điều này? Thì chúng ta thấy rằng là Việt Nam vẫn chứng minh được sức hấp dẫn của mình trong việc thu hút dòng vốn FDI khi mà tốc độ tăng trưởng FDI giải ngân cũng như là đăng ký mới đều được duy trì trong cả năm 2023 và 8 tháng đầu năm nay. Và Việt Nam vẫn đang hướng tới việc thu hút dòng vốn FDI trong lĩnh vực ngành công nghệ cao khi mà đề xuất dự luật công nghiệp công nghệ số vẫn tiếp tục hỗ trợ ưu đãi cho các doanh nghiệp. Quan trọng hơn nữa thì việc cải thiện cơ sở hạ tầng cũng như là môi trường kinh doanh và nguồn lao động dồi dào vẫn sẽ là các động lực dài hạn để thu hút dòng vốn FDI. Bên cạnh các yếu tố tăng trưởng thì Huân nhận thấy là cái sự ổn định vĩ mô cũng đã diễn biến khá là tích cực trong thời gian vừa qua. Với cái chỉ số lạm phát và tỷ giá đã hạ nhiệt thì nhờ chị Hoa có thể chia sẻ thêm về các yếu tố này trong thời gian sắp tới. Cảm ơn câu hỏi của anh Huân. Thì chúng ta biết rằng là Việt Nam chấp nhận mức lạm phát trong khoảng từ 4 tới 4,5% và việc mức giá đồng nội tệ trong khoảng từ 3 tới 3,5% mỗi năm. Thì với mức lạm phát trong tháng 8 là không đổi so với tháng trước đó và mức lạm phát bình quân 8 tháng đầu năm tăng 4,04% thì vẫn nằm trong mức lạm phát mục tiêu của chính phủ là 4 tới 4,5%. Còn riêng đối với tỷ giá thì tính đến cuối tháng 8, tỷ giá ghi nhận mức giá kể từ đầu năm đã hạ nhiệt đáng kể, chỉ còn 2,5%,
Đặc biệt là trong đầu tháng 9 thì tỷ giá của Vietcombank đã giảm mạnh xuống 1.4% và tỷ giá trên thị trường tự do cũng giảm 1.7% so với đầu năm. Như vậy là cho đến nay tình hình tỷ giá và lạm phát vẫn được quản lý khá là tốt. Thì chúng tôi cho rằng với mức ổn định vĩ mô khá tốt trong 8 tháng đầu năm thì Việt Nam sẽ còn nhiều dư địa trong chính sách để hỗ trợ tăng trưởng kinh tế trong thời gian sắp tới. Xin cảm ơn những cái thông tin chia sẻ rất là bổ ích từ chị Ngọc Hòa. Thì đến đây, thời lượng dành cho chương trình Smart Talk cũng đã kết thúc. Nhà đầu tư đừng quên bấm đăng ký kênh cũng giống như là nhấn chuông theo dõi để nhận được những cái thông tin mới nhất từ chúng tôi. Minh Huân cùng Ngọc Hòa, xin chào và hẹn gặp lại.